được chào mừng toàn thể quý vị đang có mặt tại sự kiện ra mắt sản phẩm mới của Aqua ngày hôm nay. Công nghệ bản lề kép ở đây giúp cho cánh cửa tủ mở ra một góc 108 độ mà không hề gặp chướng ngại, cho dù là chúng tôi đang để rất sát vào cái thành như thế này. Vân có một điều Vân rất là muốn chia sẻ là khi mà Vân đến đây thì Vân cũng khá bất ngờ với chiếc tủ lạnh này, tại vì rất là matching với cái màu của cái bếp nhà Vân.